cơ hội tham gia quy trình chế tạo linh kiện hàng không hàng đầu đã xuất hiện. Tại khu Nam Đồn, thành phố Đài Trung, công ty khoa kỹ hàng không Thiên Dương đang tìm kiếm các cộng sự đồng hành. Bạn sẽ đảm nhận các công đoạn từ thao tác máy tạo khuôn cát, luyện nhôm đúc, đến việc chế tạo và lắp ráp khuôn. Công việc bao gồm đung chày, đúc, tháo dỡ chi tiết và chỉnh sửa bao viên cho các linh kiện máy bay hiện đại. Môi trường làm việc chuyên nghiệp, quy trình vận chuyển đóng gói từ 5 đến 25 kg, luôn đảm bảo vệ sinh xưởng sạch sẽ, đơn hàng tốt không chờ lâu. Anh chị em đang tìm đơn phù hợp, liên hệ mình ngay để được hỗ trợ chi tiết.